Thiết Cuồng Đồ trong cơn phấn uất một gào nước không thể làm dịu bớt, hắn ta liền nhảy thẳng xuống giếng ngâm mình cho mát hẳn. Vô độc bất trượng phu, đại ca xin đừng trách đệ. Ngày hôm sau Thiết Thần gọi Thiết Cuồng Đồ ra ngoài hóng gió tâm sự. Đại ca, hôm qua đệ hơi quá lời, xin huynh hãy bỏ quá cho nha. Nhưng thiên kiếp đúng là một ý tưởng hết sức tuyệt diệu, đệ rất muốn ở lại đây để đúc tạo thiên kiếp với huynh. Lời nói thống thiết của Thiết Cuồng Đồ làm Thiết Thần trong lòng cũng có chút dao động. Ta chần chừ chưa cho đúc thiên kiếp là vì ta không dám chắc có thể đúc thành, nhưng nhị đệ có công phu đúc tạo giỏi hơn mình nhiều. Đại ca, đúc thành thiên kiếp là vinh hạnh của đúc tạo sư, xin huynh hãy chấp thuận tâm nguyện này của đệ. Được, ta chấp thuận, nhưng nếu muốn ở lại đây đệ phải nghe lời của ta. Thiết Cuồng Đồ diễn quá sâu làm Thiết Thần không thể không chấp nhận. Thiết Cuồng Đồ nghe sư huynh mình nói thế thì lập tức hứa leo lẻo ngay. Tất nhiên rồi, nhưng huynh cũng nhớ là đừng tiết lộ việc có đệ ở đây. Ý đệ là cả tâm sứ ư? Miệng thì nói như vậy nhưng kỳ thực ra thiên kiếp chỉ là cái cớ để Thiết Cuồng Đồ được ở lại trên Thiết Tâm Đảo. Sau đó hắn dùng các loại kỳ hoa dị thảo trong Thiên Hương Viên tạo ra một loại độc dược không mùi không sắc. Rồi ngày qua ngày hắn hạ độc vào đồ ăn thức uống của Thiết Thần, lâu ngày độc tính tăng lên cuối cùng cũng đã phát tác khiến Thiết Thần bổ ngửa. Mọi việc đều được Thiết Cuồng Đồ tính toán chi tiết kỹ lưỡng không chút sơ sẩy. Ngay khi Thiết Thần trúng độc y lập tức phế bỏ võ công của đại ca mình, vì quá trọng thành ra nhược điểm lớn đẩy Thiết Thần vào kết cục hết sức bi đát. Hai huynh đệ họ vốn là cặp song sinh nên dung mạo giống nhau đến 8-9 phần. Thiết Cuồng Đồ chỉ cần tỉa tót râu tóc chút đỉnh thì chẳng khác gì Thiết Thần. Từ một kẻ bị truy đuổi gần chết, trong tay chẳng có gì, giờ đây bỗng dưng có được tất cả. Thiết Cuồng Đồ đường đường bước chân lên ngôi đảo chủ Thiết Tâm Đảo. Thiết Cuồng Đồ sợ rằng việc tiếp tục truyền thụ võ công sẽ làm lộ chân thân nên giả vờ lâm trọng bệnh. Việc truyền thụ võ công vì thế cũng không còn tiếp tục nữa. Nhưng bên trong cấm địa Thiên Hương Viên thì khác. Ở đây Cuồng Đồ ngấm ngầm thu nạp và đào tạo một đám đệ tử thân tín khác. Trong đó Thiết Môn Ngũ Thú chính là 5 đệ tử đắc ý nhất của y. Thiết Môn Ngũ Thú gồm Thiết Chuẩn, Thiết Cước, Thiết Thử, Thiết Đầu và Thiết Trùy. Nhoằng cái hai huynh đệ song sinh này cũng đã kết oán được hơn 10 năm. Thiết Thần vừa thoát ra khỏi ngục vì không muốn Cuồng Đồ đạt thành bá niệm đã lập tức chạy đi để đoạt tuyệt thế hào kiếm. Nhưng vì nóng vội bộc chộp, Thiết Thần đã trúng bẫy kịch độc trên thanh kiếm giả. Giờ đây ông ta chỉ còn cách ăn không ngồi rồi vận công trục độc, không bỏ lỡ cơ hội hiếm có khó tìm này. Thiết Môn Ngũ Thú lập tức lao vào tấn công. Đám ngũ thú võ công vốn đã không phải tệ, lại còn có thêm các loại kỳ kinh dị lạ do Cuồng Đồ đúc tạo nên chiêu thức càng thêm phần hung hiểm khó đoán. Hoài Không vừa tung trường đẩy Thiết Trùy ra xa thì Thiết Đầu đã dùng chiếc nón sắt thi triển Thiết Truyền Đại Di tấn công tiếp tới. Hoài Không dù lần đầu phải tiếp những dị nhân này nhưng không hề loạn, anh ta bình tĩnh dùng chân áp chiếc nón sắt xuống đất hóa giải thế công. Nhưng Thiết Cước như sợ mất phần đã từ trên cao tung tại thiên. Thiết Cước nhắm đầu Hoài Không mà đạp. Hoài Không vừa thoáng thấy bóng Thiết Cước thì bật người lộn qua tránh né. Thiết Cước đòn trước chưa hết đã thuận thế vung chân đá tiếp đòn sau. Hoài Không thân ở trên không vẫn linh hoạt đỡ được. Chưa kịp hít thở Hoài Không đã thấy gió máy mát gáy ùa đến, liếc mắt sang ngang anh ta đã thấy một lưỡi cưa xoáy tít lao tới. Đây chính là Thiết Toái chảm do Thiết Thử sử ra. Vẫn là Hoài Không xử lý khéo léo quăng mình lên né được. Không những thế anh ta còn dùng song cước phản kích làm Thiết Thử phải lên mồm tán dương. Thiết Trùy sau đòn đầu bị hất văng ra đã lại chõ móm dùng Thiết Long Thổ Châu phun ra một loạt ám khí. Hoài Không hai tay vận múa gom hết số ám khí rồi hất mạnh về phía Thiết Chuẩn. Thiết Chuẩn nãy giờ đứng xem đánh nhau đang vui thấy vậy cũng giật cả mình. Ám khí phóng qua y còn chứa cả kình lực vừa được Hoài Không quán vào nên y không dám lơ là mà vung dây xích lên mật khít hộ thể. Hoài Không thân đang rơi tự do xuống thì bên dưới sàn nhà đã có người đợi sẵn. Kẻ này chính là Thiết Cước. Tiểu tử nhà ngươi đúng là hào thân thủ, nhưng đáng tiếc lại đơn thương độc mã, một mình mà đòi chọi với 5 ư, đúng là vọng tưởng. Không phải là vọng tưởng mà là quá vọng tưởng mới đúng. Bị 5 cao thủ tập kích liên tiếp thì Hoài Không dù có giàu trí tưởng bờ đến đâu cũng phải đến lúc lộ ra sơ hở. Một cước này của Thiết Cước đã đắc thủ làm Hoài Không trọng thương không nhẹ. Ha ha, nhị ca thấy chưa, đồ nhi của đệ xem ra còn có bản lĩnh hơn cả Hoài Không nữa đó. Thiết Thần biết đây là chiêu khích tướng nhiễu địch, nếu ông ta không đủ bình tĩnh sẽ vì đó mà mất tập trung để độc dược phát tác. Ngũ thú nghe lệnh, Hoài Không giao cho các ngươi xử lý, còn lão già đó sẽ do đích thân ta xử trí. Thiết Cuồng Đồ lời còn chưa dứt thì bên này Thiết Trùy và Thiết Đầu đã bị tấn công. Người ra tay không ai khác mà chính là Hoài Không. Sau khi tấn công hai tên thủ hạ thì mục tiêu tiếp theo của anh ta chính là Thiết Cuồng Đồ. Hoài Không, người đúng là to gan lớn mề lắm, dám khiêu chiến với lão phu cơ à? Không sai, không nhi, địch đông ta ít, nếu đánh lâu sẽ rất bất lợi. Việc trước mắt là đoạt lại tuyệt thế hảo kiếm. Dù không thể nói nhiều nhưng bên này Thiết Thần cũng thấy cách xử trí của Hoài Không là rất đúng.
vừa áp sát Thiết Cuồng Đồ. Hoài Không lập tức xuất thủ. Hãy xem phá nguyên thủ của ta. Hoài Không cuồng mãnh như hổ đói vồ mồi, nhưng một trường này lại đánh vào hư không. Thiết Cuồng Đồ không biết tự bao giờ đã lần biến ra sau lưng anh ta, vung chảo sân tới. Chỉ với một mình ngươi mà muốn đoạt lấy kiếm trong tay ta sao? Tiểu tử ngươi quả là có gan nhưng không biết lượng sức. Hãy tiếp huyết bá cuồng thủ ấn của ông đây. Tiếng la của Thiết Cuồng Đồ chưa dứt đã thấy một bầu trời trường ảnh như mưa rào áp tới Hoài Không. Đám đệ tử khi thấy sư phụ mình xuất động thân thủ thì thích thú đứng nhìn. Kể ra bọn chúng rất ngoan vì Thiết Thần ngồi tơ hơ ở đó, nhưng bọn chúng vẫn nghe lời Thiết Cuồng Đồ không động đến ông ta. Dám khiêu chiến với sư phụ bọn ta thì ngươi chết sẽ càng thảm hơn rồi. Đúng như lời của Thiết Chuẩn, ở bên này Hoài Không đang trông đỡ hết sức vất vả. Trường chiêu mật khít làm Hoài Không đỡ không hết nổi nên chúng phải một trường vào bả vai. Tiểu tử ngươi chưa đủ tư cách tiếp hết 10 chiêu của ta đâu. Xem ra để khống chế thiên kiếp thì Cuồng Đồ trong hơn 10 năm qua đã bỏ ra không ít công sức khổ luyện võ công. Thiết Thần khi nhìn thấy thân thủ hiện tại của Thiết Cuồng Đồ thì cũng vô cùng sửng sốt. Ông ta biết nhị đệ yêu của mình giờ đây tuyệt đã không còn đơn giản nữa. Chỉ là tội cho Hoài Không con nhé non này, sau khi chúng phải bá trưởng của Thiết Cuồng Đồ thì máu me bắn ra tung tóe. Kinh lực của đòn này chưa hết kéo máu tươi nóng hổi của Hoài Không nhuốm đầy lên thiên kiếp đang treo ở giữa huyết hồ. Được, nể tình ngươi có công lao mang tuyệt thế hảo kiếm về cho lão phu nên lão phu đây sẽ ban cho ngươi một cái chết nhanh gọn. Tay trưởng còn chưa thu về thì tay cầm kiếm của Thiết Cuồng Đồ đã vung lên chém xả xuống Hoài Không. Thiết Thần đang vận khí điều tức thấy đồ nhị yêu rơi vào hiểm cảnh thì không thể ngồi đó mà xem được nữa, ông ta lập tức phóng người lao lên. Một chảo của Thiết Thần vồ trúng bả vai cầm kiếm của Thiết Cuồng Đồ, cứu được Hoài Không thoát nạn. Nhưng Hoài Không không cảm thấy vui và tỏ ra lo lắng cho sư phụ thật của mình. Anh ta cảm thấy khó chịu vì mình mà sư phụ đã phải bỏ qua thương thế tương cứu. Huynh vọng động chân khí thì độc tính sẽ càng nhanh phát tác, cái chết sẽ đến nhanh hơn nữa đó. Chết thì có gì mà đáng phải sợ. Thiết Cuồng Đồ buông lời hù dọa, nhưng Thiết Thần không những không sợ mà còn tiếp tục tấn công vào bả vai ông ta. Thiết Thần liên tục tấn công vào tay này, ý muốn buộc đệ của mình buông kiếm, nhưng Thiết Cuồng Đồ bản tính ương bướng nào chịu dễ dàng khuất phục, hắn ta lập tức xuất cước phản đòn. Nhưng một thoáng sơ sẩy để quên con hàng Hoài Không đã làm Thiết Cuồng Đồ phải trả giá bằng một chưởng nặng nề táng thẳng vào mặt. Dám đánh lén ta sao? Bị đánh đau, Thiết Cuồng Đồ vung chảo trả đòn, nhưng Hoài Không há lại đứng đó cho ông ta đánh. Cuồng Đồ vừa vung chảo thì Thiết Thần đã thoải mái bấu mạnh 5 ngón tay vào mạn sườn của ông ta. Không nhi, hãy mau đoạt kiếm. Thiết Cuồng Đồ giờ đây chắc đã cảm nhận được hoàn cảnh bị đánh hội đồng của Hoài Không hồi nãy, liên tục bị trúng đòn nặng làm Thiết Cuồng Đồ choáng váng không thể cản được Hoài Không phóng lên đoạt tuyệt thế hào kiếm. Hoài Không vừa đoạt được kiếm thì Thiết Thần lập tức thổ kình đẩy văng Cuồng Đồ ra xa. Hai thầy trò Hoài Không dù bao năm xa cách nhưng tình cảm tương thông nên phối hợp vô cùng ăn ý, đoạt được bảo kiếm thì đã sao chứ. Hôm nay các ngươi đừng có hòng mà rời khỏi Thiết Tâm đảo này nửa bước. To be continued.